On May 4th, in the early hours of the morning, somewhere between 2 and 3 o'clock, 1,200 plus police in tactical riot gear came in to Whitehead Detention Center, truck after truck after truck, driving down the main strip, surrounding the whole detention center. At 5 o'clock sharp, tactical unit officers poured into the detention center, joined by... Đều có đủ, và bên trên đó tôi còn nhìn thấy cả xe để mà trang bị súng lớn đấy, để xe bọc thép để mà chĩa xuống trại. Thì tôi thấy rằng đây sẽ có một sự kiện vây giáp đàn áp xảy ra. Và trong đó về tôi thì thông nói với chuyện với buồng, thông báo bà con là cảnh sát rất đông, có lẽ họ cưỡng bức hồi hương. Thế sau đó thì cảnh sát bắt đầu dàn vào trong trại, dàn vào trong các trại. Dàn vào trong các trại thì vào một trại 6, tiên tôi trong trại 6, tôi nói về trại 6 để chuẩn bị trèo lên mà tháo cờ. Thì anh Nguyễn Mạnh Hùng và một số người ra nói bà con ơi ra giữ cờ, bây giờ cảnh sát vào hạ cờ rồi. Thế thì lúc bây giờ bà con ở trong các buồng mới mở cửa, mới ùa ra chạy ra. Nhưng sau đó tôi nghe thấy tiếng Việt Nam ở trên loa nói xuống rằng bà con thuyền nhân yên tâm, đây chỉ là một cuộc phán xét chứ không phải là cưỡng bức bà con đâu, bà con không nên hoang mang sợ sệt. Nhưng trong đó các trại thì chạy ra sân hết và rất là lo sợ. Vì lý do gì mà họ mang lửa cay mà họ theo sát chúng tôi như vậy? Thì anh em họ đi tìm cho tôi một cái loa. Tôi kêu gọi bà con tất cả ngồi ở cái sân bóng, là cái chỗ thoáng nhất trong trại. Bởi vì chúng tôi hoàn toàn là những người dân vô tội đang sống trong cái trại rất yên ổn, không có một cái vấn đề gì về vấn đề an ninh hay trật tự cả. Thì không có lý gì thì mà cảnh sát Hồng Kông lại vào chăm sóc chúng tôi bằng lựu đạn hơi cay, và sau đó là cả dùi cui nữa. Of course, the first reaction of the Vietnamese was, this is forced repatriation. They're coming to get us. It was, as far as the asylum seekers concerned, in no way routine and extremely frightening. One father and his son came, and what they told me was that at one point the boy really needed to go to the bathroom, and he got up and started to go, and so the policeman saw him, came over and yanked him by the ear across and stepped on his toes, his foot really hard, and of course the boy was so scared that he peed in his pants and started to cry because he was really worried. He's scared. He's a 7-year-old boy. And the father, of course, stood up to explain. And the policeman saw that, so hit him with his baton and made him kneel in front of the line, with his hands up. I saw quite a few bruises. One woman had this big black eye on her cheek also. Khi tôi bước ra đến cái chỗ kiểm soát vũ khí thì họ đã bắt tôi đi. 2 người cảnh sát là dìu tôi ra đến cổng trại, và ở đấy tôi bị khóa tay. Độ vài phút sau thì Hùng Human Rights cũng bị đưa ra nơi, và tôi với anh ta cùng chung một cái handcuff. Cúi đầu xuống, và cái tay của tôi bị khóa ở tay bên này, tay bên phải. Tôi thì ngồi cúi đầu này, anh Hùng thì bị cái tay phải quàng ra đây, trên gáy của anh ta. Chúng tôi ngồi rất lâu, mà có thể xin lỗi các bạn, chúng tôi rất là mót tiểu tiện, không có cách nào có thể đi. Và tôi là cái người kêu gọi họ không được làm như thế. Và tôi nghĩ rằng là tôi làm việc đó là rất đúng. Tất nhiên tôi cũng bày tỏ cái thái độ của tôi là tôi cũng rất tức giận cái hành động như vậy. Nhưng tôi kêu gọi mọi người phải tự chế, phải biết kiềm chế cái hành động của mình vào lúc đó. Và mọi người đã nghe theo lời của tôi, và tất cả mọi người đã ngồi một cách rất trật tự trên cái sân. Thế mà khi cảnh sát họ vào ấy, thì chúng tôi chỉ có làm động tác đơn giản là chúng tôi hô đả họ vì cái hành động của họ là không đúng. Chúng tôi không làm cái gì bạo loạn, không hề gây ra bất kỳ một cái gì có thể gọi là vi phạm luật pháp của Hồng Kông được. I have acted for 2 Vietnamese
who were challenging the legality of their detention. In May of last year, they participated in a peaceful protest at Whitehead Detention Center, which was directed against mandatory repatriation and against the government screening procedures, against the unfairness of those procedures. The most disturbing aspect of it was that they were not subjected to any process of criminal trial. There were no charges put to them. They were simply taken from Whitehead Detention Center and put into Stanley Prison. And they were kept in Stanley until they were moved to another detention center called Upper Chima 1. Thì chúng tôi không có ai có thể giúp chúng tôi lúc ấy cả. Nó không được tiếp xúc với bất kỳ một ai cả mà. Thì làm sao công lý làm sao có thể chiếu rọi cái tia sáng đó vào cái nhà tù. Điều đó tôi đã khóc nhiều lần trong tù. Bởi vì tôi thương vợ con tôi. Cho đến ngày hôm nay cũng thế. Họ vẫn ra tòa vẫn bảo tôi là những kẻ gây rối. Không những công lý nó không được thực hiện, mà còn vu khống của tôi nữa. Bôi nhọ vào cái danh dự chúng tôi. Chứ không phải tự nhiên tôi kiên quyết đòi tôi phải trở về trại 6. Bởi vì đấy là sự bảo vệ danh dự của tôi. Họ làm chuyện bất công cả. Khi tôi ban tái xét họ hỏi tôi là tại sao anh chị ở mỗi người một nơi. Họ biết điều ấy rồi, họ còn hỏi tôi làm gì nữa. Thế họ ra đấy để chứng minh tôi là người tị nạn hay là họ chuẩn bị trả thù tôi. Mà họ lại bảo tôi là tại sao anh chị mỗi người ở một trại. The government claims to have the power to detain people for indefinite periods under the immigration legislation, and also claims to have powers to deal with the Vietnamese in ways that are really alien to the common law concept, which is in favor of liberty and in favor of freedom of the subject. The problem is in Hong Kong that this is, to all intents and purposes, a gulag which the United Kingdom is running the other side of the world. I mean, it's a human rights nightmare, and they would wish as little of this to get out as possible, and therefore they do take steps to disempower the individuals. And the overall effect of removing from a community those people who are able to articulate their pain is in fact to reduce those people, to disempower them, to destroy their will really to see their way through to the protection that many of them deserve. The Hong Kong government and the British government have collaborated to deny the right of asylum seekers to seek asylum. For if the only thing they can expect when they flee persecution is to be persecuted again in the country in which they seek freedom, then there is no meaning to the concept of refugee law.